Miền Tây là nguồn cảm hứng cho nhiều nhạc sĩ sáng tác nhiều tác phẩm với đặc trưng miền sông nước, với những điệu lý câu hò gạo trắng nước trong, ngắm qua lục bình trên bến Ninh Kiều. Riêng tác giả Đông Khê đã có bài hát Chiều Miền Tây với cái nhìn trải rộng từ Ninh Kiều, Cần Thơ cho đến Cành Hào, Cà Mau trong một niềm thương nỗi nhớ. Trong phần tác giả và tác phẩm kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn bài hát này qua giọng hát của ca sĩ Tống Kim Ngọc. Nhưng trước hết chúng ta cùng gặp gỡ tác giả Đông Khê. Chiều hoàng hôn ngắm qua lục bình, ai giận người yêu bỏ tôi xuồng tình, đưa người tôi thương qua bến Ninh Kiều. Đó là những câu hát trong bài hát Chiều Miền Tây của nhạc sĩ đã nhiều năm gắn bó với âm nhạc Cần Thơ, với miền sông nước đồng bằng sông Cửu Long. Nhạc sĩ Đông Khê luôn ấp ủ trong lòng việc có một bài hát về miền Tây. Chung quy là lúc đầu thì tham gia vào cái con đường nghệ thuật rất là sớm, năm 1976 đã tham gia tại coi như là thị xã Sóc Trăng, đến năm 79 mới là quay về thành phố Cần Thơ. Lúc đó là tỉnh Hậu Giang chưa có tách tỉnh về thề thành phố Cần Thơ, thì được thành phố Cần Thơ đề cử đi là chính tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về thành phố Hồ Chí Minh và sau đó ra Hà Nội biểu diễn liên quan ca khúc chính trị. Với mạch cảm xúc chân trào trong những ngày lên đên cùng sông nước đồng bằng sông Cửu Long, nhạc sĩ Đông Khê đã sáng tác ca khúc Chiều Miền Tây. Sáng tác này nói về những nơi anh đã đi qua: Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, An Giang, nhớ từng điệu múa câu hò đường xưa bến cũ. Nói về miền sông nước miền Tây thì tôi rất ấp ủ và cái ca rất là nhiều duyên nợ với các tỉnh. Thành ra từ chỗ đó tôi cũng trong một cái chuyến này thì tôi cũng bày tỏ những tình cảm mình vào một cái tác phẩm để trả những món nợ mà tôi đã từng ôm ấp bấy lâu nay. Và riêng về Chiều Miền Tây là một những tác phẩm mà Đông Khê đặt tâm đắc, vì bản thân nó là cũng là một cái nôi đã sinh ra Đông Khê. Có nhiều bến nước, nhiều con đò đã ấp ủ từ thời thở ấu đến nay. Giai điệu vang lên ở điệu Tính Thứ, âm hưởng dân ca Nam Bộ, lời ca chứa chan những xúc cảm nồng nàn, một tình yêu quê hương hòa cùng tình yêu đôi lứa. Tác giả viết ở tốc độ chậm rãi nên bài hát rất tình cảm, mềm mại. Đoạn cuối tác giả sử dụng một ít chất liệu bài ca giọng cổ nên nghe rất lạ. Xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức ca khúc Chiều Miền Tây. Cần Thơ giảm công quê hương, chiều hoàng hôn ngắm qua lục bình, ai giận người yêu bỏ tôi xuống tình, đưa người tôi thương qua bến Ninh Kiều. Chiều Cà Mau nghe tâm gần hào, quay về Bạc Liêu Sóc Trăng qua nhịp giai điệu lắm thôi. Ai mà đi đến đó lòng không muốn về, gạo trắng nước trong thuyền anh đổ bên tình em vẫn chờ. Chim biển bếp kêu sông cắt kè tắt lưỡi gọi tình bến cũ hàng tre ven bờ mẹ chờ đợi mong.
xuống tình đưa người tôi thương qua bên Ninh Kiều. Chiều Cà Mau ghé thăm Gành Hào, quay về Bạc Liêu đến Sóc Trăng qua nhịp giai điệu lắm thôi. Ai mà đi đến đó lòng không muốn về, gạo trắng nước trong thuyền anh đâu bên tình em vẫn chờ. Chim điệp điệp kêu sông tắc kè tắc lưỡi gọi tình nỉ non. Đường xưa bến cũ hàng tre ven bờ mẹ chờ đợi mong. Sáng đến Hậu Giang chiều về Rạch Giá, sông An Giang bên lỡ bên bờ Kiên Giang con nhớ mẹ hiền, bao năm tận tụy tạo cần nuôi con. Về quê thăm lại người thân, tình xưa nghĩa cũ không bao giờ nhạt phai. Thưa quý vị và các bạn, bài hát Chiều Miền Tây sáng tác Đông Khê do ca sĩ Tống Kim Ngọc trình bày đã kết thúc chương trình diễn đàn văn hóa nghệ thuật thành phố Cần Thơ kỳ thứ 164. Quý vị và các bạn có thể xem lại chương trình này trên trang web www.canthotv.com. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kiều Diễm và những người thực hiện chương trình xin kính chúc quý vị và các bạn ngày cuối tuần vui vẻ hạnh phúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình kỳ thứ 165 vào ngày 24 tháng 7.